dụ như ở đây á, khi mà bạn vào thang máy á, thì người nào đứng gần thang máy á, người đó sẽ hỏi bạn là bạn muốn đi tầng nào để người ta bấm giùm thang máy á. Thì cái điều đó mình cảm thấy rất là dễ thương luôn á. Hi, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Sunshine Bangkok. Và mình là Minh, hiện tại mình đang sống và làm việc ở Bangkok, Thái Lan. Thì trong video lần trước của mình có nói về những cái điều mà mình không thích về Thái Lan. Nếu như bạn nào chưa xem thì bạn có thể xem ở đây nha. Và có rất là nhiều bạn vào comment hỏi là nếu như mà bạn chỉ không thích Thái Lan như vậy thì tại sao chị đang ở Thái Lan. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ giải thích cho các bạn lý do tại sao mình lại đến Thái Lan. Và video này nó hơi dựa vào cái trải nghiệm cá nhân và quan điểm của mình nhiều hơn nha. Nên là các bạn hãy mở lòng khi xem video này. Và nếu như các bạn có những cái thắc mắc hoặc là các bạn cảm thấy video bổ ích thì các bạn có thể like và subscribe kênh YouTube của mình để theo dõi thêm những cái video mỗi tuần nha. Còn bây giờ thì chúng ta bắt đầu vào video thôi. Điều đầu tiên mà khiến mình chọn Thái Lan á thì phải nhắc đến cái định hướng nghề nghiệp của mình lúc đó. Thì vào 2 năm trước, lúc đó mình đang làm vị trí senior marketing cho một công ty startup của Mỹ. Thì một công việc khá là ổn định, một mức lương khá ổn định và một cuộc sống khá là tốt. Nhưng mình đã quyết định là đã đến lúc mình phải dừng lại để xem là mình đang muốn gì, mình đang cần gì và định hướng của mình trong tương lai như thế nào. Thì lúc đó mình nghĩ là mọi thứ nó đang quá là tốt với mình, nó đang quá là hoàn hảo với mình rồi. Và nếu như mình cứ tiếp tục làm việc như vậy và sống ở Việt Nam như vậy thì nó không có một cái bước tiến nào vượt bậc trong cái cuộc sống của mình cả. Vì vậy nên mình đã quyết định đã đến lúc hãy vác ba lô lên và đi đến một cái nơi nào đó mới hơn để trải nghiệm những cái điều mới hơn và chấp nhận làm lại từ đầu. Đó là lý do mà mình chọn đi đến một nơi nào đó để làm việc. Và lúc đó thì mình có rất là nhiều cái nước để suy nghĩ, chẳng hạn như là Thái Lan, Malaysia hay là Singapore hay là Philippines và những cái nơi xa hơn chẳng hạn như Úc, Mỹ, Canada. Nhưng sau đó thì mình suy nghĩ lại một lần nữa là lúc đó mình cũng hơi ngại và sợ. Tại vì đó là lần đầu tiên mà mình sang nước ngoài làm việc mà, nên mình cũng hơi ngại. Vì vậy nên đó cũng chính là cái lý do thứ hai mà mình chọn Thái Lan. Vì Thái Lan rất là gần nhà. Thì mình đi về mỗi 2 tháng là mình cứ đi về nhà và mình không có cái cảm giác là ở xa. Bởi vì thứ nhất là nhờ vào công nghệ nè, cứ video call thôi. Thứ hai là mình cứ đi về thường xuyên như vậy thì mình không có cảm giác là cô đơn hay nhớ nhà gì cả. Và mình rất là enjoy cuộc sống luôn. Đó là trước dịch nha, còn bây giờ thì mình không về được nên mình cũng đang rất là nhớ Việt Nam, mình nhớ đồ ăn Việt Nam. Rồi cái lý do thứ ba mà mình chọn Bangkok là năm 2015 với lại năm 2017 thì mình có được 2 lần đi du lịch ở Bangkok. Thì mình cảm thấy là ở Bangkok nó có một cái gì đó, không khí nó gần gũi và nó thân thiện lắm kìa. Người thì tươi cười nè, nói chuyện như sáo. Nói chung là mọi người ở ngoài đường rất là thân thiện, rất là vui tươi, rất là sôi động luôn. Không khí nó nhộn nhịp như vậy á. Nhưng mà đằng sau cái không khí nhộn nhịp đó cũng có những cái gọi là hơi cổ và hơi bí ẩn một chút xíu. Thì đó là điều mà mình cảm thấy rất là thích ở Bangkok. Rồi cái điều thứ tư á, mà mình chọn Thái Lan bởi vì á, khi mà so sánh giữa Bangkok và các thành phố khác ở những quốc gia khác, chẳng hạn như là Singapore hay là Kuala Lumpur của Malaysia, thì mình cảm thấy Bangkok cái chi phí sống nó cũng còn khá là rẻ so với những cái quốc gia đó. Mặc dù so với thành phố Hồ Chí Minh thì nó nhỉnh hơn, nhưng tính ra là vẫn rẻ chán so với những quốc gia khác. Vì vậy nên là mình chọn Bangkok. Nếu như bạn nào thắc mắc về chi phí sống ở Bangkok như thế nào thì các bạn có thể xem lại video ở đây hoặc là vào phần description, mình sẽ để bên dưới nhé. Và cái lý do thứ năm mà mình chọn Thái Lan là mình rất là yêu thích cái văn hóa và ngôn ngữ của Thái. Nghĩa là như thế nào? Không biết các bạn cảm thấy như thế nào, nhưng mình không bắt đầu yêu thích ngôn ngữ Thái bởi vì những bộ phim Nam Mỹ nha, mà mình bắt đầu yêu thích ngôn ngữ Thái từ cái lúc mà mình đi du lịch sang Thái. Mình cảm thấy là những cái người mà bán hàng á, khi mà họ nói tiếng Thái nó nghe rất là dễ thương luôn á. Mặc dù là đôi lúc mình cảm thấy nó hơi phiền. Khi mà đã ở Thái được một thời gian rồi thì có đôi lúc mình cảm thấy nói tiếng Thái hơi phiền á, nhưng mà lúc đó mình cảm thấy rất là dễ thương, rất là cute luôn. Và họ nói chuyện kiểu như sáo vậy, nghe nó hay lắm kìa. Và tự nhiên mình thích ngôn ngữ Thái. Rồi đến một lúc nào đó mình đã phát hiện là âm nhạc Thái cũng rất là hay. Rồi mình bắt đầu học tiếng Thái. Và khi mình đã bắt đầu học tiếng Thái rồi, nó giống như là mở ra cho mình một cái thế giới mới vậy đó. Một khi mà mình nói được tiếng Thái thì mình sẽ cảm thấy là hòa nhập hơn với cuộc sống ở đây. Và mình giống như là một phần ở trong cái cuộc sống này. Thì mình cảm thấy là mình không phải là một người nước ngoài nữa, mà mình cũng khá là local khi mà ở đây. Đó, rồi
Thêm một điều nữa là văn hóa Thái thì nó có gì đó nó ly kỳ hấp dẫn và nó khó giải thích. Ngay cả những người Thái họ cũng chưa chắc là có thể giải thích được một số điều, một số cái văn hóa cổ của Thái. Vì vậy nên là mình cảm thấy nó có một cái gì đó hấp dẫn mình lắm kìa, và mình rất muốn trải nghiệm nhiều hơn. Nhưng mà tuy nhiên là vì dịch á, nên là mình cũng không được đi nhiều đến những cái tỉnh khác gọi là nông thôn hơn ở Thái. Mà các bạn biết đó là những cái văn hóa cổ của Thái thường là chỉ còn ở những cái vùng nông thôn là nhiều thôi. Vậy nên mình cũng đang rất là tiếc, và mình hy vọng là trong tương lai mình sẽ được trải nghiệm nhiều hơn. Ok, lý do thứ 6 mà mình chọn Thái Lan đó là ẩm thực. Như các bạn cũng có thể hiểu được là một con người, việc ăn ngon và ngủ ngon là hai điều mà quan trọng nhất, không có cái gì có thể sánh bằng nữa cả. Hơn nữa, đối với mình là một người ham ăn và rất là thích ăn nữa, thì ẩm thực Thái nó hoàn toàn là sinh ra để dành cho mình, hay là mình sinh ra để dành cho ẩm thực Thái luôn á. Mình rất là thích ăn cay, rất là thích ăn chua, và rất là thích những cái món có nước như hủ tiếu. Thì ở Thái có rất là nhiều cái món như vậy. Và một trong những lý do mình chọn Thái Lan. Và lý do thứ 7 mà mình muốn nói đến đó là con người. Thì ở đây á, mọi người rất là thân thiện với nhau, và bạn có thể hiểu là cái tính cách của người Thái rất là từ từ, rất là thân thiện nè, rất ít khi nào người ta nổi nóng. Kể cho bạn nghe một cái chuyện rất là bình thường. Ví dụ như ở đây á, khi mà bạn vào thang máy á, thì người nào đứng gần thang máy á, người đó sẽ hỏi bạn là bạn muốn đi tầng nào để người ta bấm giùm thang máy á. Thì cái điều đó mình cảm thấy rất là dễ thương luôn á. Và cả cái việc mà khi mà các bạn đi ra ngoài đường á, mà bạn vô tình chạm mắt vào một người lạ ở trên đường á, một nụ cười sẽ dành cho bạn. Nghĩa là mình cười với cả những cái người mà mình không quen biết ở trên đường, là chuyện đó rất là bình thường. Nhưng chưa bao giờ xảy ra ở Sài Gòn, mình nghĩ vậy á. Mình nghĩ là không phải là chưa bao giờ, nhưng mà rất là hiếm khi xảy ra ở Sài Gòn. Con người là yếu tố mà mình cảm thấy là nó quyết định rất là nhiều khi mà mình lựa chọn một nơi để sống. Tại vì dù sao thì ở với những người lành tính thì bạn cũng sẽ cảm thấy an toàn hơn, đúng không? Lý do thứ 8 mà mình chọn Thái Lan đó chính là du lịch. Thì như các bạn biết là Thái Lan là một trong những cái nước phải gọi là hàng top phát triển về du lịch ở trong khu vực châu Á. Mình nghĩ là tại sao mình không qua Thái Lan thì mình sẽ có nhiều cơ hội hơn để đi du lịch. Có rất là nhiều nơi mà mình muốn đi, chẳng hạn như Chiang Mai, Chiang Rai nè, chẳng hạn như là Khao Dày. Mình rất là muốn đi những cái nơi đó, nhưng mà vì dịch Covid nên là hạn chế rất là nhiều. Mình hy vọng trong tương lai mình sẽ được đi nhiều hơn và làm nhiều video du lịch hơn cho các bạn xem nha. Điều thứ 9 mà mình chọn Thái Lan đó là lý do lương bổng. Nếu như mà so với những công ty ở Việt Nam thì cái mức lương ở Thái nó hơi nhích hơn một chút xíu, nhưng mà đó là tùy mỗi người nha, tùy kinh nghiệm cá nhân và tùy bạn deal lương với công ty như thế nào, nên mình sẽ không có bình luận quá nhiều vào cái này. Nhưng mà mình nghĩ là so với mặt bằng chung á, thì mức lương ở Thái nó có hơi nhỉnh hơn ở Việt Nam một chút xíu đối với những cái vị trí làm việc nhất định ha. Rồi, lý do thứ 10 mà mình chọn Thái Lan đó là cái việc mà bạn đi làm việc ở một quốc gia nào đó nó sẽ là một cái điểm cộng trong background của bạn. Và lúc đó mình cũng nghĩ như vậy thôi. Nhất là khi Thái Lan là một trong những cái quốc gia cũng được đánh giá là quốc gia phát triển ở trong khu vực. Khi các bạn làm việc ở Thái Lan rồi thì bạn sẽ có rất là nhiều những cái điểm cộng và những cái advantage khi bạn apply làm việc ở những cái quốc gia khác, chẳng hạn như là Úc nè, chẳng hạn như bạn đi qua Mỹ hay đi Canada. Ok, đó là 10 lý do mà mình chọn Thái Lan. Và nếu như bạn nào có những ý kiến khác hoặc là có quan điểm khác thì các bạn có thể comment ở bên dưới và chúng ta sẽ trao đổi ý kiến với nhau nha. Video này dựa trên quan điểm cá nhân của mình, vì vậy nên không có cái phán xét nào ở đây cả nha. Và chúng ta sẽ chia sẻ với nhau để hiểu nhau hơn và hiểu thêm về Thái Lan thôi. Vì vậy nên nếu như bạn thích video này thì nhớ like và subscribe kênh YouTube của mình để theo dõi thêm những cái video tiếp theo, và mình sẽ ra video vào mỗi chủ nhật hàng tuần. Ok, bây giờ thì xin chào và bye bye. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.